Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen, ẩm thực Hàn Quốc và các món bánh. Bánh kem mà có kết hợp với trái cây và thạch rau câu, đối với người Việt Nam mình thì nó hơi lạ, nhưng mà người Đức thì thường ăn loại này rất là nhiều. Phương cũng hơi ngạc nhiên là Việt Nam mình là xứ nhiệt đới, nhưng mà bánh kem mà dùng rất là nhiều trái cây đa dạng thì mình thấy rất là ít. Đa số mọi người thích những cái dòng bánh mà phủ đầy kem bơ hoặc là kem tươi. Nhưng mà Phương thấy những cái dòng bánh mà trái cây rồi cái thạch rau câu như vậy nó rất là thanh mát, rất thích hợp cho mùa hè mà không bị ngán, không quá ngọt. Nhìn thì hơi có vẻ cầu kỳ nhưng mà mình sẽ làm từng bước một, rất là đơn giản. Hôm nay cái đế bánh của mình sẽ có một cái lớp đế giòn cookies. Có nghĩa là các bạn có thể làm một cái đế bánh cookies hoặc các bạn có dùng cái phương pháp không nướng. Tức là mình dùng bánh quy bơ, loại nào cũng được, 150g. Phương sẽ dầm cho nó nhuyễn ra. Không cần phải dùng máy đâu các bạn. Càng nhuyễn thì cái độ kết dính của nó sẽ càng tốt hơn. Bây giờ Phương cho vào 90g bơ. Bơ này mình phải làm cho nó tan chảy bằng lò vi sóng hoặc là ở trên hơi nước ấm. Trộn đều. Tùy loại bánh quy các bạn sử dụng, nếu mà khi các bạn trộn mà thấy nó quá khô, không có cái độ kết dính khi mà mình bóp lại thì các bạn phải thêm một chút xíu bơ nữa. Công thức hôm nay nhất định mình phải sử dụng một cái khuôn đế rời, có đường kính là 24cm. Mình chỉ cần lót giấy nướng bánh ở phần đế khuôn. Phương hay làm cái phương pháp này, có nghĩa là mình căng cái mặt giấy ra giống như là các bạn căng vải để mà mình thêu á, xong rồi cắt đi cái phần thừa ở bên ngoài. Sau đó Phương cho cái phần bánh cookies lên trên. Mình phải nén cho cái phần cookies nó kết dính lại với nhau và nó sẽ có một cái độ dày là khoảng 5mm. Các dòng bánh Âu hay là bánh Đức nói riêng thường luôn có cái lớp cookies. Đây là cái phần mà sẽ tạo thêm cái điểm nhấn. Bánh có độ giòn của phần đế, phần kem, béo béo và trái cây. Kết hợp hài hòa mà không bị ngán. Cất tạm vào trong tủ lạnh. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị cái phần cốt bánh gato. Phương đã có video hướng dẫn công thức 4 trứng. Nhưng cho món bánh này Phương dùng đường kính 24cm. Cắt làm đôi thì mình sẽ có 2 cái miếng bánh. Một miếng mình cho thẳng lên cái phần đế bánh cookies, cho phần kem mousse vị xoài. Sau đó thì mình lại cho một cái lớp bánh gato lên trên. Ở bên Đức nếu mà các bạn làm biếng á, thì mình có thể ra ngoài mua những cái bạc bánh mà nó bán sẵn ở trong siêu thị. Đế bánh gato thích hợp cho loại bánh này, bạn không cần phải dùng những cái công thức chiffon hoặc là dùng phương pháp thang miên, vì những cái cốt bánh đó nó rất mềm và hút ẩm rất là nhiều, bánh nó sẽ bị bết. Phần đế giòn và cốt bánh gato mình có thể chuẩn bị ngày hôm trước. Còn bây giờ mình sẽ làm cái phần kem mousse xoài. Các bạn ở Việt Nam thì tuyệt vời, có thể dùng xoài cát hòa lọc để xay ra, rất là thơm và ngọt. Ở bên Đức thì chỉ bán những cái loại xoài giòn thôi, xoài chín ruột để mà xay được thì rất là hiếm và cũng rất là mắc. Mình có thể dùng những cái loại xoài xay sẵn ở trong keo, hoặc là cửa hàng châu Á có bán cái loại này. Xoài tươi thì mình cứ cho vào máy và xay nhuyễn nha, mình cần 200g. Cho vào một cái nồi nhỏ, tùy theo cái độ ngọt của xoài. Xoài của Phương thì không có chứa đường, nên Phương cho vào thêm nữa là 50g đường. Nếu các bạn dùng xoài cát hòa lọc Việt Nam thì đã đủ độ ngọt rồi, hoặc chỉ dùng phân nửa lượng đường này thôi là đủ. Chất tạo kết đông hôm nay mình sẽ dùng gelatin. Gelatin thì có cái loại lá hoặc là loại bột. Loại lá thì mình sẽ dùng 3 lá, tương đương là 5g. Cách sử dụng lá và bột rất khác nhau. Nếu mà dùng lá thì mình phải cho nước lạnh vào và mình ngâm. Tuyệt đối không dùng nước ấm. Sau 5 phút thì lá nó sẽ mềm như vậy. Còn nếu mà nơi bạn ở chỉ kiếm được gelatin dạng bột thì mình cũng dùng 5g bột. Cho vào đây là 30g nước. Và nước mình phải dùng là nước ấm. Đợi khoảng 5 phút thì gelatin sẽ nở thành một cái hỗn hợp đặc như vậy. Bây giờ quay lại với cái nồi xoài xay với đường. Bắt lên bếp đến khi nào mà đường nó tan thôi, bạn không cần phải nấu sôi. Nếu các bạn cho gelatin vào trong một cái hỗn hợp nóng trên 80 độ thì gelatin sẽ mất cái tính chất kết đông của nó. Nếu dùng loại lá thì mình vắt ráo cho thẳng vào. Còn nếu mà các bạn dùng loại bột thì sau khi cái khối gelatin nó nở đặc thì mình mới cho vào khuấy. Đến khi nào gelatin tan hoàn toàn. Để sang một bên đợi cho nó nguội bớt. Hôm nay Phương dùng kem Philadelphia, có nghĩa là kem phô mai 175g. Khuấy đều cho hỗn hợp mịn. Tiếp theo là cho cái hỗn hợp xoài gelatin đã nguội bớt vào đây.
khuấy làm nhiều đợt để cho cái hỗn hợp kem được mịn. Chứ mình không có đổ một lần hết nha. Hỗn hợp kem này phải nguội về nhiệt độ phòng thì mình mới làm cái bước đánh kem tươi. Nếu bạn ở nơi khí hậu nóng thì mình cất tạm vào trong tủ lạnh trong lúc mình đánh kem tươi. Phương dùng kem tươi là tiếng Đức Schlagsahne. Một hộp như vậy là 200g. Lượng đường là 20g. Mình dùng kem tươi có hàm lượng chất béo phải là 30% ít nhất nha. Còn nếu mà ít chất béo thì kem sẽ thiếu cái độ vững. Để tránh cho kem tươi bị chảy nước hoặc là bị tách nước khi đánh thì mình có thể cho cái thố đánh và que đánh và cả phần kem luôn vào trong ngăn đông tủ lạnh 10 phút trước khi mình đánh kem. Phương cho hỗn hợp kem tươi đã đánh bông vào trộn với cái hỗn hợp xoài. Bây giờ quay lại với cái phần khuôn bánh, mình đã có lót một cái lớp bánh gato bên dưới. Bây giờ mình cho hết phần kem lên trên. Kem này nó vẫn còn độ loãng. Gelatin sẽ phát huy tác dụng khi mà mình để bánh lạnh ít nhất 4 giờ. Còn bây giờ nó loãng như vậy là bình thường nha. Phương cho tiếp theo là một cái lớp bánh bông lan gato bên trên nữa. Ấn cho nó hơi chìm vào trong cái phần kem. Đầy bằng bọc thực phẩm, cho vào ngăn mát tủ lạnh ít nhất khoảng 2 giờ cho cái phần kem nó tương đối là kết đông thì mình mới làm cái bước trái cây bên trên. Phần trái cây thì rất là đa dạng, mình có thể dùng rất là nhiều loại. Phương kết hợp vừa là anh đào trong lon. Anh đào lon làm bánh thì nó ngon hơn là anh đào tươi nha. Mình có dùng thêm là Việt Quất Blueberries. Bên Phương cũng đang vào mùa dâu tây, hoặc các bạn ở Việt Nam cũng có thể chỉ dùng xoài chín thôi. Hoặc là dùng khóm nè, trái thơm á, các loại berries hoặc là kiwi. Tránh dùng những trái có chứa mọng nước như là dưa gang, dưa hấu. Phương cho phần trái cây này tổng cộng phân lượng là 500g. Bây giờ mình sang cái lớp cuối cùng là thạch rau câu. Thạch rau câu thì mình có thể dùng nước lọc hoặc là dùng xoài xay ra kết hợp với nước lọc tỷ lệ 50-50. 450g đến 500g. Dùng nước lọc hoàn toàn thì mình phải cho thêm 30g đường. Còn nếu mà xoài đã có chút xíu vị ngọt thì mình phải giảm. Cái này mình phải linh hoạt gia giảm tùy theo các bạn dùng cái dung dịch nào để làm nước rau câu. Phương dùng 4g bột rau câu. Bột rau câu này Phương dùng loại của Đức gọi là Argentine. Ở Việt Nam thì gọi là bột rau câu giòn. Cho vào ngâm ở trong đây khoảng 10 phút trước khi mình bắt lên bếp nấu. Khi nấu mình sẽ nấu lửa nhỏ. Nấu đến khi nào hỗn hợp sôi lên 100 độ C. Có nghĩa là nó phải sôi bùng lên, khác với cái cách nấu gelatin. Rau câu phải cần được nấu sôi nha. Để bột rau câu nó tan hoàn toàn. Có thể hớt bọt nếu mà có bọt dơ nổi lên. Tính từ lúc mà sôi thì mình sẽ nấu thêm lửa trung bình khoảng 3 đến 4 phút nữa là mình có thể tắt bếp. Hỗn hợp này nó phải nguội về nhiệt độ phòng khoảng 30 độ C thì mình mới đổ lên bánh. Loại bánh này thì mình không có nhất thiết là phải đổ cái lớp thạch rau câu quá dày, mà nó có thể là chỉ ngập phân nửa phần trái cây thôi là được. Chủ yếu là tạo cái độ kết dính thôi. Bây giờ mình cho khuôn bánh vào tủ lạnh để qua đêm tốt nhất, hoặc ít nhất là 4 tiếng nha. Ở đây Phương có cái phần hạnh nhân lát để mình rang dậy mùi thơm trước khi mình đắp lên thành bánh. Phương dùng khăn ấm hoặc là khăn nóng mình lau ở bên xung quanh cái khuôn thành bánh thì mình lấy bánh ra nó được dễ dàng hơn. Phần thành bánh nếu mà không có cái lớp hạnh nhân lát đắp lên thì nhìn nó cũng hơi nham nhở. Phần kem mousse thì nó sẽ có cái độ mềm xốp tan trong miệng chứ nó không phải là kem mà cứng như là kem bơ. Phần thạch rau câu bên trên thì nó chỉ cần đủ cái độ mềm để nó kết dính trái cây chứ nó không phải là cứng như là cái rau câu như các bạn ăn ở Việt Nam. Hôm nay bánh Phương làm cho khách nên mình đáng tiếc là không cắt cho các bạn xem được. Còn đây là bánh mình làm lần trước. Phương dùng nước khóm lon để mình làm nước thạch rau câu. Bánh này nó hơi cầu kỳ, có nhiều bước nhưng mà nếu mà làm từ từ thì các bạn sẽ thành công. Chúc các bạn có món bánh ngon cho gia đình. Hẹn gặp lại các bạn vào video clip tuần sau. Chào tạm biệt.